Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn món lạc rang, tỏi, ớt, muối và đường. Cái món này nếu làm ra thì cũng rất là ngon đấy các bạn ạ. Chúng ta dùng cái món này để ăn cơm thì ta phải có một miếng thịt lợn này để luộc. Miếng thịt lợn luộc thì kèm cái nước luộc thịt lợn thì có rau mùng tơi. Đây, tôi đã đi hái buổi sáng này là hái sớm rau mùng tơi các bạn ạ. Đấy thì trước khi để làm ấy thì tôi làm cái món lạc rang tỏi ớt này thì ta sẽ đi luộc cái thịt này trước các bạn nhá. Đây tôi sẽ cho thịt vào trong xoong nhá để tôi đi mang đi luộc. Đó. Bếp đã lên lửa rồi nhá các bạn nhá. Tôi cho xoong vào để luộc thịt đây. Đây, tôi đậy vung vào nhá. Tôi chờ thịt chín thì tôi đi rửa rau nữa nhá các bạn nhá. Đây các bạn nhớ là ta rửa rau cho nó sạch nha. Là sạch sạn là chủ yếu. Mấy hôm mưa vừa rồi là nó có sạn nó bắn lên. Mưa là nó bắn các cái sạn rồi các cái đất nó lên rau này nó. Đấy, ta rửa cho nó sạch sạn thì ta phải để nhẹ nhẹ tay thôi vì rau nó lon mà. Đây, ta vớt ra nha. Đấy, nước đã trong và sạch rồi. Các bạn ơi, trước khi mà ta làm cái món lạc rang này á thì ta phải có các cái nguyên liệu kèm theo là có ớt này, có muối này, có tỏi này, có ớt quả nữa này, ớt bột nữa nhá và một chút đường nha. Bây giờ tôi đập tỏi trước. Ta phải rang lạc cho nó chín đi xong ta mới cho một chút dầu lên để phi tỏi, ớt và ta cho các cái gia vị này vào, sau đó ta lại đổ lạc chín vào. Thì lạc nó mới quyện tất cả được các bạn. Cái này ta phải làm vụn nhá các bạn. Ta làm tỏi tươi thì nó thơm hơn. Làm bột tỏi thì nó không thơm bằng tỏi tươi. Món này có khi là nhiều bạn cũng ít khi làm. Các bạn có làm thì có khi là các bạn cho muối xong cho húng liều, mới cho một chút đường. Nhưng cái này ta phải cho thêm, bây giờ ta phải làm cái món nó cho tỏi vào, hương vị của tỏi rất là thơm các bạn ạ. Đây, tôi đập tỏi đã băm vụn xong rồi. Tôi sẽ cho ớt quả mấy quả nha. Các bạn cứ đập dập quả ớt ra xong rồi các bạn bỏ hạt đi. Hạt nhiều lắm. Tí nữa ta phải rang cái lạc này trước. Chín xong đó để
ta bỏ ra ngoài. Khi ta chỉ rang cái lạc này chỉ chín vào khoảng độ 85% thôi, ta ủ vào một miếng rẻ hoặc là ta đậy giấy báo lên là tự dưng nó sẽ giòn, nó chín âm vào nó sẽ giòn. Các bạn hãy nhớ là nhỏ lửa. To lửa quá lạc sẽ bị cháy mà lại không ngon, ở trong nó vẫn còn sống. Các bạn nhớ nha. Bây giờ tôi ra thăm cái xoong thịt nhá. Nếu nó chín rồi thì tôi sẽ cho thịt ra và tôi đã nấu rau trước nhá các bạn nhá. Tôi sẽ vớt thịt ra nhá các bạn nhá. Thịt đã sôi được một lúc rồi, chín rồi đấy các bạn. Tôi sẽ cho rau vào các bạn. Trước khi ta cho rau vào thì ta phải cho một chút muối. Cái rau này thì rất nhanh chín. Ta cho muối rồi ta sẽ cho một chút mì chính nha các bạn. Chỉ cho ít thôi, không cho nhiều. Các bạn nhớ là nước mà sôi đều, lăn tăn đều một cái là ta phải bỏ ra. Rau này rất nhanh chín. Thường xuyên rau mùng tơi này ăn lẩu các bạn có nhớ không? Các bạn chỉ rúng qua cái các bạn đã ăn, nó rất là giòn. Các bạn ơi, canh sôi đều rồi là thôi đi nhá. Các bạn đun nữa là nó lồng cái canh này nhá. Cho chảo lên này để tôi rang lạc. Tôi sẽ cho lạc vào nha. Chảo đã nóng rồi các bạn ạ. Bây giờ rang thủ công thì tương đối là vất vả đấy các bạn ạ. Không ngoái này thì có 3 giây thì coi hỏng bén luôn. Cái này rất kỳ công các bạn ạ. Hãy nhớ là bây giờ thời đại mới rồi, người ta mang đi người ta sấy, người ta cho vào lò quay. Chứ làm giống thủ công như nông thôn chúng tôi như thế này thì phải nói rằng bây giờ là nhiều bạn là không rang được đấy. Rang được nhưng mà nó cháy đen thì không nói được làm gì, không biết nói. Rang mà lúc nào nó cũng chỉ về sau này cái vỏ của nó chỉ vàng, hơi vàng vàng thôi mà lạc lại chín. Đấy mới là điều khó. Cho nên là phải rang, các bạn nhớ đôi đũa thật dài cho đỡ nóng tay. Phải đảo đều. Lửa chỉ nhẹ nhàng thôi. Này là mua lạc cũng còn đỡ chứ mua lạc mà hạt to hạt bé đấy thì thôi. Nhiều hạt kẹ nữa thì cái hạt kẹ thì phải nói khó chịu luôn. Đấy, rang lạc là tôi phải làm cái khăn này. Bạn nào mà cái rang giỏi cái này cũng phải hết 15 phút.
Đây các bạn ơi, tôi đã rang lạc này là xong rồi đây. Bây giờ tôi không cho lửa. Tôi không cho lửa nữa mà tôi chỉ có đảo thôi. Còn bây giờ nếu bây giờ các bạn cho ra cái có một miếng rẻ vải cơ thì các bạn ủ ấy thì là nó sẽ đỡ phải mất công đảo. Nhưng bây giờ vải bây giờ toàn pha ni lông các bạn ạ. Giờ mà cho ra ủ nó chảy hết, dính nhằng nhằng hết, quần áo rúm hết. Bây giờ tôi phải cho ra ngoài đảo, nếu không là cháy đấy các bạn ạ. Đây, được rồi. Rang lạc thủ công này cầu kỳ lắm các bạn. Chảo mỏng thì nhanh nóng, nhưng mà nếu to lửa là cháy. Các bạn chỉ cần lơ đi một cái không đảo là cháy luôn. Đây, cái miếng nạc lửa này là nhiều viên nạc lửa này đã bị xé hết đây này. Đấy. Nhiều người ta cho cát vào, người ta rang cát cho thật nóng già. Nóng có thể dẫy tay lên được đấy. Thế xong người ta mới đổ lạc vào người ta rang. Người ta đảo đều lên. Đấy, sau khi mà lạc đã giòn đều rồi, người ta cho ra cái dần đấy, người ta dần cát nó sẽ lọt hết xuống và lạc nó sẽ ở bên trên. Hoặc là có người ta rang muối thật khô thật nóng, sau đó người ta mới cho lạc vào. Nhưng tôi cái khâu lạc này là tôi cứ rang thường xuyên, cứ cho thẳng trực tiếp vào trong cái chảo. Nhưng mà mất công đảo thật đều, nhưng lửa phải thật nhỏ. Rồi tôi cho ra đĩa đây các bạn này. Đó. Đấy, lạc đã rang xong. Đây tôi lại gióm lửa các bạn nhá. Gióm lửa xong bắt đầu tôi mới cho dầu vào, phi tỏi lên với cả ớt, cho một chút muối, một chút đường. Nhiều bạn thì rang lạc xong rồi các bạn ấy cho một chút dầu vào, xong rồi phi một chút coi như thế là húng liều. Đấy là lạc húng liều đấy các bạn. Hoặc là lạc muối cũng thế, phi vào xong rồi cho muối. Thế là tại sao lạc là có cái độ đậm. Ta phải cho dầu này nó phải sôi lên đã, ta phi tỏi. Xong rồi ta trộn đều lên, lạc đã chín rồi mà trộn đều lên thôi. Là ta cho ra. Lúc đấy là hương vị của lạc nó được bọc hết tất cả các cái gia vị này vào các bạn. Đấy, các bạn thấy không? Đấy, dầu thế nó vừa phải. Thế là cho vào là nó thơm lừng luôn mà. Thơm lừng lên là ta cho một chút muối này. Ta cho một chút coi ớt bột nữa này. Đây các bạn nhìn nhá, ta cho một chút đường. Thì cho lạc vào nhá. Bây giờ ta đảo đều. Đảo thật đều, lạc nó sẽ quyện hết vào. Đấy, các bạn nhìn viên lạc rất là bóng. Đấy, ta phải rút lửa ra, nếu không là nó cháy luôn cái cặn ở dưới là cái tỏi đấy. Bây giờ tôi cho ra ngay nhá, tôi đảo. Bây giờ tôi thái thịt nhá các bạn nhá. Đây, tôi thái thịt đây các bạn. Thái nó vừa phải thôi nhá. Các bạn đừng có thái to quá mà cũng đừng thái coi như không dày quá mà cũng không mỏng quá, vừa phải.
Đây, tôi đã làm thái thịt xong rồi các bạn. Đây, tôi đã cho lạc lên đĩa đã gần xong rồi các bạn ạ. Đây các bạn ơi, tôi đã làm xong cái món lạc rang tỏi ớt rồi các bạn ạ. Món này là cái món thường xuyên tôi cũng hay làm theo ấy dân dã ở địa phương này. Nó là cũng là một cái món này ăn nó cũng có cái thú vị riêng của nó các bạn ạ. Món này làm thì nó cũng rang lạc là hơi lâu vì thủ công mà các bạn. Nếu mà các bạn rang mà cái nóng ruột là nó cháy, mà đã cháy rồi ăn không ngon nữa. Thế cho nên là các bạn nhớ nha, chú ý. Khi ta rang cái này tôi cũng đã nói trước rồi. Rang này ta phải rang coi như thế là lâu, lửa nhỏ thì nó mới vừa giòn mà lạc nó vàng cũng đều, chứ nó không bị cháy các bạn ạ. Để mời các bạn cùng xơi cơm với tôi. Hôm nay là bữa cơm của gia đình mà. Trong đó có một đĩa thịt ba chỉ này, một bát canh mùng tơi này, một bát cà này. Đấy là bữa cơm rất là hợp lý, đạm bạc của gia đình. Như thế này là hợp lý rồi các bạn ạ. Để mời các bạn xơi cơm cùng với tôi nhá. Rồi, lạc là ta phải dùng cái thìa này ta xúc các bạn. Rất hợp lý các bạn ạ. Lạc ăn vừa phải, vừa có độ ngậy, vừa có độ ngọt, lại vừa có độ cay cay, lại hơi đậm đậm. Nếu các bạn mà không làm tỏi ớt thì các bạn có thể làm muối hoặc là mắm. Đấy là rang lạc theo muối hoặc là mắm. Các bạn tùy theo ý thích của các bạn nha. Cơ bản là rang lạc nó hợp lý rồi thì các bạn làm cái hình thức nào cũng được. Cho mắm vào cũng được, mà cho muối cũng được các bạn ạ. Mà các bạn cho húng niêu cũng được, đấy là rất thơm. Rất thơm ngon các bạn. Thịt ba chỉ này các bạn đem luộc lên xong rồi nấu canh với cả rau mùng tơi. Rất thơm ngon.
Các bạn nhìn cái cách thức mà để tôi rang lạc là các bạn đã biết rồi. Rất là lạc, nó không có một đốm nào đen. Vì nó không cháy được, lửa không to, cho nên là rất là vàng, đẹp, ngon. Đấy. Khi ta chiên một chút dầu để ta phi tỏi, mới ớt lên, xong ta cho lạc vào, rất là bóng, rất là ngon, rất là ngậy, ngon, thơm ngon lắm các bạn ạ. Hơi cay cay nữa để càng thích ăn. Các bạn ơi, thật là một bữa cơm trong gia đình rất là thơm ngon các bạn ạ. Như thế này là cuộc sống như thế này là tôi đã thấy vô cùng là hạnh phúc rồi. Các bạn nên là yêu cầu những cái món ăn gì thì các bạn cứ phản hồi trực tiếp. Chúng tôi sẽ giúp đỡ các bạn với khả năng mà chúng tôi, chứ còn quá khả năng thì các bạn phải thông cảm. Ví dụ như các bạn làm những món đơn giản hoặc là nó nhỏ thì còn được, chứ mà các bạn mà bảo tôi làm một con bò là thôi, xin cảm ơn các bạn là không thể nào làm được các bạn nhá. Còn các món đơn giản như thế này hoặc là nướng nấu nó là ở dạng mini thôi thì tôi sẽ cố gắng phục vụ các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ. Tôi xin chào tạm biệt.